Một nhà văn người Nga nổi tiếng của thế kỷ 20, Prokofiev từng nói: sách mở ra trước mắt tôi những chân trời mới. Câu nói quả đúng. Sách là người thầy có thể giúp chúng ta hiểu mọi thứ, rèn luyện các kỹ năng và tìm hiểu về bản thân. Sách còn là một người bạn, là tia sáng soi đường cho chúng ta tìm nguồn tri thức mới. Vì vậy, đọc sách là một phần quan trọng trong cuộc sống của mọi người. Ai cũng thấy được giá trị trong sách và thế giới kỳ diệu mà chúng mang lại. Việc phát triển văn hóa đọc sách có ý nghĩa đặc biệt quan trọng đối với trẻ em ngày nay nói riêng và tất cả mọi người nói chung. Hưởng ứng Ngày hội đọc sách 21 tháng 4 để tôn vinh được những giá trị, ý nghĩa và sự quan trọng của việc đọc sách trong cuộc sống của mỗi con người. Việc đẩy mạnh phong trào đọc sách sẽ trở thành thói quen tốt, nét đẹp văn hóa trong xã hội Việt Nam. Vì vậy, chúng ta hãy chung tay góp phần làm nên một ngày hội sách thật ý nghĩa. Sách được tạo ra bởi con người và chúng là một cách để lưu trữ và tìm hiểu nhiều thông tin. Đọc sách có thể giúp bạn học hỏi nhiều hơn, đồng thời cũng có thể giúp bạn phát triển kỹ năng tư duy và nhân cách của mình. Ngày hội đọc sách Việt Nam là ngày tôn vinh sách và văn hóa đọc ở Việt Nam. Đây là dịp để tôn vinh tầm quan trọng của sách và việc đọc sách trong văn hóa Việt Nam, đồng thời khẳng định vị trí, vai trò và tầm quan trọng của sách trong đời sống xã hội. Nhân ngày hội đọc sách Việt Nam, chúng ta cùng tôn vinh bạn đọc và những người có công trong việc sưu tầm, sáng tác, xuất bản, in, phát hành và bảo quản sách, vì chính họ đã góp phần nâng cao trách nhiệm của tầng lớp xã hội trong việc xây dựng và phát triển văn hóa đọc ở Việt Nam. Bên cạnh đó, ngày hội đọc sách được thực hiện nhằm giúp cho các bạn trẻ khơi dậy niềm đam mê đọc sách, từ đó góp phần thúc đẩy phong trào đọc sách, giúp các bạn trẻ hình thành thói quen và kỹ năng đọc sách, đồng thời nỗ lực nhấn mạnh tầm quan trọng của văn hóa đọc và thói quen đọc sách trong việc góp phần phát triển toàn diện trí tuệ, khả năng tư duy, sáng tạo cũng như nhân cách và tâm hồn của mỗi con người. Mong muốn rằng sẽ tạo ra được một môi trường đọc lành mạnh cho giới trẻ Việt Nam. Ngày hội đọc sách sẽ góp phần đưa văn hóa đọc trở thành thói quen của học sinh, rèn luyện cho các em kỹ năng lựa chọn những cuốn sách có nội dung hay, có giá trị giáo dục cao phù hợp với lứa tuổi, đồng thời giúp các em tìm hiểu về những tấm gương người tốt, việc tốt, các sự kiện lịch sử, thế giới tự nhiên, khoa học và nhiều hơn nữa. Sách là nguồn tài nguyên tri thức vô tận giúp chúng ta tiếp cận được nhiều kiến thức và tiếp cận được nhiều nền văn hóa và lịch sử trong nước cũng như nhiều nước trên thế giới. Điều này sẽ giúp các em hiểu thêm về việc đọc sách, biết trân trọng, giữ gìn và bảo vệ sách. Không những vậy, việc đọc sách cũng là một biện pháp tuyên truyền, giáo dục cho trẻ em về các vấn đề tệ nạn xã hội. Việc đọc sách sẽ giúp các em hiểu rõ được các vấn đề không tốt trong xã hội ảnh hưởng, mang lại những tiêu cực gì cho bản thân mình. Đặc biệt, đọc sách trong những giờ giải lao sẽ giúp các em thoát khỏi được những căng thẳng sau mỗi giờ học và giúp các bạn tránh xa những trò chơi nguy hiểm. Đọc sách sẽ giúp chúng ta có vốn từ vựng và kỹ năng viết tốt. Chúng ta sẽ dần dần hiểu mọi thứ tốt hơn và cuối cùng chúng ta sẽ có thể nói dễ dàng hơn và diễn đạt ý tưởng của mình một cách rõ ràng. Đọc sách là một cách tiếp thu kiến thức từ nhiều nguồn khác nhau, giúp chúng ta sống tốt và truyền lại những giá trị quan trọng cho thế hệ mai sau. Đọc sách tốt cho não của chúng ta, giữ cho nó khỏe mạnh và giúp chúng ta thông minh hơn. Sách là một phần tri thức quý giá của nhân loại, và đọc sách là cách con người có thể học hỏi, tiếp thu những kinh nghiệm, kiến thức quý báu từ người khác. Bằng cách tiếp xúc với những cuốn sách hay, nhiều người đã thành công trong lĩnh vực họ đã chọn. Bác Hồ, vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam, đã cống hiến cuộc đời mình để giúp đất nước của mình phát triển và lớn mạnh. Bác cũng là một tấm gương tuyệt vời cho người khác noi theo, và đặc biệt là trong việc học và đọc sách. Nhờ sách báo, bác đã có thể tìm hiểu những vấn đề quan trọng và tìm ra giải pháp cứu nước, cứu dân để đất nước ta được độc lập, hòa bình như hôm nay. Câu chuyện về Bác Hồ là một tấm gương tuyệt vời về sức mạnh của việc đọc và học sách cho thế hệ trẻ hiện nay. Lợi ích của việc đọc sách là có thể được nhìn thấy theo nhiều cách khác nhau mà sách có tác động đến cuộc sống của chúng ta. Bằng cách đọc, chúng ta học hỏi và trưởng thành, hình thành những thói quen hữu ích và phát triển các kỹ năng của mình. Ngoài ra,
chúng ta có thể thưởng thức những cuốn sách chúng ta đọc và xây dựng niềm yêu thích đọc sách. Việc đọc sách mang lại những ý nghĩa, vai trò to lớn đối với xã hội và các thế hệ trẻ ngày nay. Ngày hội đọc sách này giúp cho học sinh hình thành thói quen đọc sách tốt, biết cách tự học, tiếp cận với nhiều loại sách báo. Nó cũng giúp các em học sinh tìm thấy niềm vui trong việc đọc sách và hình thành thói quen đọc hữu ích để các em có thể tiếp tục học hỏi và trưởng thành. Đọc sách là một cách hình thành nhiều phẩm chất đạo đức tốt và đóng góp cho xã hội trong bất kỳ thời đại nào. Vì đọc sách giúp chúng ta cải thiện được cách sống và rèn luyện được bản thân ngày càng tốt đẹp hơn. Ngoài ra, đọc sách còn giúp bạn tìm hiểu về nhiều chủ đề khác nhau, từ đó có thể giúp bạn tự tin hơn khi giao tiếp với người khác. Điều này giúp bạn giải quyết các tình huống dễ dàng hơn và giúp bạn phát triển kỹ năng giao tiếp tốt hơn. Nhiều bậc cha mẹ cho rằng việc đọc sách là một hành động văn hóa cao quý mà chúng ta nên cho trẻ em làm. Thói quen đọc sách là một phần quan trọng trong việc xây dựng văn hóa, là nguồn tài nguyên giúp phát triển bền vững cho thế giới hiện nay. Ngày hội đọc sách của Việt Nam là một chương trình giúp cho mọi người đọc nhiều hơn, học nhiều hơn và hiểu nhiều hơn. Ngày nay, mục đích cho mọi người thấy là tầm quan trọng to lớn của việc đọc sách, đồng thời tôn vinh độc giả và nhà sưu tập sách. Mọi người nên biến sách và việc đọc sách trở thành một phần cuộc sống của bản thân mình. Hy vọng rằng ngày hội đọc sách này sẽ khuyến khích mọi tầng lớp trong xã hội xây dựng văn hóa đọc sách tốt hơn ở Việt Nam.